Ai chơi không? Ai chơi? Cái người mà không chơi là quay phim á. Bầm trời. Người lớn đâu hết rồi. Ngọc biết ở đâu, đưa đây nào. Nè. Quay phim đi, quay phim đi. Quay phim đi, quay phim đi. You ready? Không sao đó, tôi chơi đi. Ready? Ready lên chút. Một. Chưa. Okay. Một. Chơi. Rồi thi. Lé lên đi. Okay, một. Hai. Sạch quá. Châm. Okay. Một. Hai. Ba. Chưa. Trời ơi. Trời ơi. Chơi vậy đó hả ai? Chị không làm được đâu. Trời ơi, bà uống gì hết rồi, cái. Nè, vô hồi cô kéo xe lại nha. Ê, đừng có đi đâu hết nha mấy đứa. Dạ. Mở đi luôn, coi chừng. Chắc chị phải uống hết mấy. Mẹ ơi, coi cái thằng đó nó ở nhiều hơn chị kìa. Đó. Trời, bồng lấy hai ạ. Rồi hai người. Trời ơi, sao chị nãy giờ chưa ạ? Chị đang nó còn dính vô cổ chị á. Chưa ạ. Ôi. Ở bên Mỹ làm gì? Bồng ở đây. Trời, bồng ở nãy giờ luôn. Ôi trời. Đúng rồi đó. Yếu á, của chị yếu lắm á. Trời trời. Lại bóng lên đi. Trời ơi, bồng nãy giờ ở. Vô rồi. Hồi nó uống ấu luôn á. Thôi. Bồng ở ghê quá vậy. Bồng không cần uống luôn á. Oh my god. Ghê vậy trời. Không ngờ là lại có một người quá vậy thôi. Đó, thằng này nè. Trời. Nổi rồi, đúng rồi đó. Chưa lại được hết. Bầm là bà không cần uống đâu bật luôn á. Phải có cái khúc á chị mới ở được. Ui. Thấy ở. Sao làm hay quá vậy? Mắc ối, đừng có ối nha. Đừng có ối. Có đâu. Bằng sữa em thì làm luôn á, làm được luôn á, không phải ối đâu á. Còn phải nhìn để khi nào ở. Cho em uống với. Nè, Ngọc uống nữa đi. Gần xong rồi nè. Trời ơi, gần hết rồi. Được rồi. Rồi giờ quay bồng kìa, bồng cũng làm ghê quá kìa. Mấy lần rồi? Mấy chục lần rồi. Miệng ra ngoài. Ơi, chị thua rồi á. Nãy giờ hai người không ở được. Coi ai ở không? Ai được ở được không? Bom. Ủa sao mà để đâu? Chụp lên ngoài cửa sổ nha. No man. Chị yếu rồi. Để quay ra. Đuổi ra.
còn nữa. Đừng có bấm, đừng có bấm. Đừng có bấm mà quay rồi á, đang quay á. Đâu. Cầm vậy nè. Vậy thôi á, đừng có bấm gì ăn. Mới quá. Hay quá vậy. Bà mệt rồi, ở cổ luôn á. Để coi nha.